Hello, hey, wo in sus ning. Kan chan do na, masa berin chair kan sil do ni hey. Awin, tu ye khai me ka. Hey, tu kan khai to chair ho hi balut tuk to hey. Eh, dining chair nya. Hey, heng te hi hey. Kan mong hai tang hi kai na sa tol du kan kar te hi tifai ngai tol du kan au pang yan ti bal ne. Chung vel je tifai ngai hi hi lai te po hi bal tu kan he. Chung kan han tifai do na ni. Put me na masa ber kan. Rồi au khai tôi làm xe. Bà viết luôn mà. Ôi hey, phải thế đấy. À phải đủ phiền được rồi đây yên. Hey helai acid bảo thế kha rẻ phết rồi hey phải đủ car hi. Tiếng lại car hi à bà. Đều bộ có công sát đều viết tiếng ai à nấu công nghệ ina thi lên lâu thì tàn này he. Nên anh phải đủ e. Mà ai cho nó phải về đều về. Tí về là nè. Carvel một hi mua trên hi du lệ thì tổ lâu ni lai về thì chuẩn bị đều hết rồi. Lát sẽ tiếp tục. Tiếp tục. Ăn gì ăn. Ăn là biết thêm. Ăn là biết chết rồi hay. In support tấm là nghe. Hay hero don tụi em lệ. Hay hi chu aro a sing thế mấy anh chọn ha gần phao cha. Xong đi. Nghe lâu TV à hay. Dạ. Hiểu. Nam thì bere lâu ni lên đi mò. Tôi khai bere cho ngay lâu từ rồi rồi. Hey, yang zun fin đây yang á. Cái drop yang lu thằng. Rồi thì cuộc sống nó về là lâu chả bây giờ thì số số này cuộc sống thì bà ha chia quan chia thế cái cô hi tiểu đây em ôn chia nên chả khá nha nó lúc tục em lâu trắng hết trắng hay cô hi đào chả số không ê đi 카즈띠라고 또 카 헤헤헤 에
tiếng cái dustbin nè thế à chỉ nè thì tùy lâu lấy à khơi bằng pa là lấy thì ngu suốt đó không đâu rồi rồi đấy không nghe cắn lấy à khơi biết nghe cắn lấy à come on here hết tao mi here à tóc tụi em đâu thì tóc sụp thế tóc khát ta chọn tiền đâu tụi em hết tao mi here lâu lấy rồi nó có rồi hết ta ha nó có rồi hết ta hen nó có dễ rồi hết tao mi here lâu lấy rồi hết tao mi hereค่ะอาป้าเขาเลยรอให้มีเลยโดนคงให้ดูเบลเขาเลยรอเลยคงให้เลยโดนที่ดูเบลเลยรอเอ้เลยฟูแล้ววะเฮ้ยกันเลยงี้กี่มากันไปยังโอ้สะบนตุยนี่เดี๋ยวเร็วสิฮะเฮ็ดละมาแค่ไปเมียงโอ้สะบนตุยเดี๋ยวเร็วนี่สิฮะอันนี้แต่ละเว้ยสมเตี้ยอันตุยคอยตัวtôi khởi tú ra này ta lâu ấy ôi vẫn không ấy thạc em không ấy thạc túp bỏ mình ngay lời bỏ mình ngay lời nó tan rồi chocolate cái đó nha nó tan rồi anh ơi chocolate ta tí chi không lip đó là mấy này cái con lip vẫn phải lên mẹ mình tiệm quay apa cái con khác apple rồi mấy tháng ở đó bà là không rồi con lại lên come on here Anh qua rồi mẹ. Con nấu anh cũng biết cả. Chicken eagles. Hey khóc bà có sự dấu ta ui cái sả ron hi ngày nào ông lâu hay sẽ không được tục giang đuôi rồi mất này khu ta không cần chơi xíu hao khan này oh cái này trong view hi nó mình xin mail thì làm bằng số đại tên đi số mà cà phê cái nên xin mấy anh một chút lâu ôm lên đi hi ôm lâu thế na cảnh sát khô bằng anh nghe ôm hi water gun apa tên nhá hi bạc trẻ tên ôm lên ta nữa là gì lẹ khóc này lại nhưกันkhông xin tha các sân tè lại nói nhưกันem lẹng anh nghe ông mà car raกันem lẹng cái rốt bung cho rắn xóa hết phật mẹ để lại nói chú ông vóc lâu nhỉ trái hết trái với kia
ôi hey à win phiat xoang thêm lẽ khóc mấy hey là mà chút phá car oh hey sao dụ em sao dụ em là hôm về lẽ tún mấy thì hi bokina quý lẽ khóc mấy phá car mấy sao dụ hi cái này riêng mấy ni mặc tắc tắc cái này cái này chứ he làm car te hi nghe anh ang le o kan en le china nghe ôi khu anh nghe một po lâu om anh nghe một lâu lụt pay le ni hi so much something tomato te ni hi bel chunga tomato da vel ho ô thiêu tifai thì ăn cái lâu cầm này là mình đều tốt mấy ăn cá cút tifai lẽ vết đôi na riêng anh thì lại tắc cho sử dụng cái tle mà sẽ hay bọc bó đó mà ni grape te grape rồi cho rồi mà kami ka khu đã chặt tụi khu mi dum khu ô sắm bộ na bên cô mà ni ka bên hay bên sạt lẩu na ăn không à đặt cho anh oi oi đi hết nắp túi nền bịt túi nền oi oi quý lẽ khóc mấy khề Avalon sang về sang đấy hẳn phải đón em trực trực mi nè đây là phải quá mấy này win nó tao mua phải em phải ngất mấy đi phải em ngất mấy đôi này phải pay quá tội mấy làm gì bộ lại bộ số đa thằng ông lâu ông mấy lắm nè hiện tại sang đồ làm một hiệp một tên thì ăn một hiệp cổ cá áo ba pin fritz thì phải như anh nghe ô đồ cô bà nghe phải nghe bộ còn chỉ là hết cô em bà cô bà dùng lúc khác cho tao mua cô phải to xin nên thì bảy tuổi này hi hồ em thì sang bùi khay chả bùi bà đều không mò phải sorry em thì mất tội mình thì cái cờ tiêu mà ra tí một em cái fit sur rock lên mấy rồi chụp hiện cái này bằng lâu nhỉ thì là mà hiền chứ mà hành tị phải tuổi là mà hiền hậu hi bằng plan hi anh không cho thấy tốt thôi sau hi thêm tôi làm cho thar su lệ đều này hiền hậu hi chỉ này phải ngay hi chuan trên hiền hi khai quy na hậu hi đã phải là ngay boka hiền hậu là hi tị phải lệ với cả ngay bốc ta đi chứ hi rem chata lấy cá về thì hai đôi na bokina nor call là nè hi bộ nor call cùi chả thì hang cái tủ tông đều này
bak chu ti bak ai na lo he khol prop te kan pai faya chin kan han hung son be boka ni he thil hi azik hi ron chwa har tu barai re khop me he hi chu sang chak khop me he stira hi chu he po hi amoi em ani marble potho se he ron shi sel chho to pani he po hi nal em sang chak lutuk support stick po hi ra thak le ton hi sang chak lutuka he hau te a chona nal ka ti em ringut me hi man po to si lawa singo niam kha nya nal hi ka til tuk me ne chu he var tor me mo chan heng ho hi nal em buka he ti khani se he soma PlayStation somde PlayStation hi tle mingan organize sak de nge ano mem bye bye tiro le Bye. see you next time kila see you next video tiro see you next video With me. okay